Xin chào anh em. Thì lâu rồi mình cũng không có ra video, tại vì công việc cũng bận quá, với lại cũng cạn ý tưởng. Thì hôm nay mình có phát hiện ra một cái cách dùng để chuyển cái két sang Word, cũng khá hay. Mình cũng mới phát hiện ra thôi, thì mình làm ngay video để chia sẻ cho anh em cùng biết. Rồi, thì ví dụ đây, mình muốn đưa một cái két này, đưa một cái mặt bằng công tắc tầng trệt này vào trong file Word. Đây, để mình mở Word lên. Đó, mình muốn đưa cái mặt bằng này vào trong Word. Thì đầu tiên chúng ta chọn Insert. Ở đây chúng ta chọn Object. Đây. Object Type này chúng ta chọn AutoCAD Drawing. Bấm OK. Rồi, nó sẽ hiện cho chúng ta một cái file CAD mới, tên là Drawing in Document 1. Document 1 nghĩa là cái tên cái Word của chúng ta. Đấy. Thì ở đây các bạn quay lại cái bản vẽ ban đầu. Bản vẽ có cái phần mà chúng ta muốn bỏ vào Word. Đấy, chúng ta copy qua Ctrl C qua cái Ctrl V lên, dán vào, xong rồi chúng ta tùy chỉnh gì đó cho nó đẹp mắt, dễ nhìn. Rồi ví dụ như cái này là mình đã chỉnh sửa xong thì mình bấm tắt đi. Đấy, nó sẽ hỏi là có muốn cập nhật cái hình ảnh này vào trong Word không, thì chúng ta bấm yes. Rồi, chúng ta qua Word. Đấy, đây là cái hình ảnh mà chúng ta vừa cập nhật vào trong Word. Đây, các bạn thấy cái mặt bằng chúng ta cần nó đã đưa vào trong Word. Đấy, kéo ra to nhỏ, phóng cỡ hình ảnh thì tùy mỗi người. Rồi, mình làm lại thêm một lần nữa cho các bạn nhớ thao tác nha. Đây, mình tắt, mình mở lại một cái Word. Đây, chúng ta mở Insert, chọn Object, chọn AutoCAD Drawing, bấm OK. Rồi, chúng ta sẽ lấy một cái mặt bằng khác. Ví dụ như đây, mình lấy cái chi tiết lắp đặt này. Đây, copy. Ctrl C qua bên cái bản vẽ trống này, Ctrl V, mình nhập 00, có nghĩa là cho cái hình nó dán vào với cái tọa độ 00, góc 00. Đây. Rồi, bây giờ mình sẽ lưu nó vào trong Word bằng cách bấm tắt nó, rồi mình bấm yes. Rồi, cái Word chúng ta đã update cái hình ảnh này vào. Rồi chúng ta sẽ kéo nó lại cho sao cho vừa với cái khung hình của Word. Rồi, như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để chuyển một cái hình ảnh, một cái bản vẽ trong CAD đưa qua Word một cách nhanh nhất mà chuyên nghiệp nhất. Thì mong các bạn ủng hộ video và subscribe kênh của mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.